Chào mừng quý vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Quý vị thân mến, cứ vào mỗi tuần cuối ngày Chủ nhật chúng ta sẽ cùng ngồi lại với nhau để bàn luận nhiều hơn về tình yêu và để tìm cho nhau những cách giải quyết và giúp chúng ta có thể yêu người yêu tương lai một cách đầy đủ, một cách trọn vẹn hơn. Và ngày hôm nay đến tham dự chương trình với chúng tôi sẽ được giới thiệu một vị khách mời, đó chính là diễn viên Hoàng Nguyên. Chào Nguyên. Hay da, lại quay trở lại nữa rồi. Xin chào tất cả mọi người. Ngày hôm nay Nguyên rất vui vì được quay lại chương trình một lần nữa. Thường thì mọi người gặp gỡ nhau thì chia sẻ về công việc, về bản thân. Còn Nguyên bản thân Nguyên không có gì hết. Sắp tới Nguyên có bộ phim Hạ Cuối Tình Đầu sẽ được chiếu vào tháng 4. Bảo cùng mọi người để xem nha. Có được mời không? Có. Được mời hả? Anh Nguyên. Thông tin chính xác mọi người nhớ theo dõi. Ủa là có em đóng trong đó luôn hả? Dạ đúng rồi, nhưng mà vui lắm anh. Em với ảnh đóng thì ảnh đóng vai chính, em đóng vai thứ chính. Nhưng mà phân đoạn mà để em với ảnh gặp nhau là hình như không có. Có em. Đúng 1-2 cảnh. Dạ, thì để biết được cái phân đoạn đó như thế nào thì tháng 4 quý vị hãy ra rạp quý vị nhé. Rồi, còn ngay bây giờ xin được giới thiệu hai gương mặt rất là quen thuộc trong biên đội soái ca của chúng ta. Đó chính là Gia Nguyễn và V-Max. Và bên đây tiếp tục là 9 cô gái rất xinh đẹp, nhưng chỉ có vài cô gái duyên dáng thôi. Có khoảng 1-2 người xin không tiện nói tên ra ở đây, giống như là Bích Trâm hay là Gia Linh gì đó. Thì cũng còn tùy. Và hy vọng là ngày hôm nay chúng ta sẽ không có vấn đề gì với cái ghế này, lúc vậy nhé. Chắc chắn. Rồi, và ngay bây giờ xin mời đến với chủ đề của ngày hôm nay, một chủ đề mà chắc chắn rằng ai xem xong cũng sẽ phải có lại những cái hoài niệm cho riêng mình, bởi vì đó chính là mối tình đầu. Tự nhiên nói xong cái rợ người luôn. Mối tình đầu là cái thứ gì đó nó kinh khủng lắm. Thôi bây giờ trước khi mà nói chuyện thì chúng ta sẽ cùng đến với tình huống đầu tiên nhé. Anh hùng cứu mỹ nhân từ tay Hà Bá, chiếm luôn con tim và trở thành tình đầu. Wow, ai đánh chết đuối đây vậy? Thì Hà Bá mà đúng không? Dạ. Em nhiều câu chuyện quá luôn á. Dạ đúng rồi. Xin mời Vi. Thiệt ra là em quen bạn này hồi năm lớp 11 thì bọn em có chơi chung trong một nhóm, lúc đó là thích nhau thôi chứ chưa gọi là quen nhau. Thì vào ngày lễ cả đám mới rủ nhau đi đập. Mọi người có biết tắm đập là gì? Đi đập. Tắm đập. Cái đập á, cái đập em biết á. Hay là mấy cái đập nó đập nước lớn đó, Đúng rồi. Thì trên những con đập thì có đá với lại những dòng nước xoáy, nói chung là rất là nguy hiểm. Thì bọn em thì giấu bố mẹ đi chứ không có cho bố mẹ biết là chắc chắn là sẽ bị đánh đòn. 11 tuổi mà dắt trai đi tắm đập hay em? Lớp 11 và cả nhóm mà chứ không phải là cả em nhóm. dắt trai. Thì có nghĩa là lúc đó là thú vui của cái khu vực mà bọn em ở với nhau. Thì hồi đó là học sinh mà. Thì đó là lần đầu tiên mà em đi tắm đập. Em mặc dù sống gần biển nhưng mà em lại không biết bơi. Thì mọi người cũng có dặn em là khi mà đi lên đá thì cẩn thận, tại vì đá thì có những cái dòng nước xoáy này nó rất là trơn. Thì em nghe mọi người nói như vậy thôi thì em cũng kiểu tự tin, thì mình cũng dạng như là tăng động thì mình cứ đi nhanh, xong ai ngờ là bị trượt xuống một cái hố. Nhìn thì khá là cạn nhưng mà thực chất là ở dưới là một cái hố rất là sâu. Và khi mà em té xuống thì em cố gắng vẫy vùng để nói chung là kêu cứu, nhưng mà mọi người ở trên cứ nghĩ là em giỡn, em đùa mọi người đứng đó cười. Thì thật sự Chắc em cũng hay giỡn với mọi người lắm. Đó là cái nghiệp giỡn. Không, mọi người cứ nghĩ là em biết bơi chứ không có biết là em là đứa không biết bơi. Và mình nghĩ là thôi xong, chắc là mình chết rồi. Lúc đó là mình không còn cảm giác gì nữa, là mình buông xuôi luôn á. Thì lúc đó cái mối tình đầu của em, bạn đó mới nhảy xuống. Và khi mà con người mà mình bị tắc thở lâu rồi á, thì theo cái quán tính của mình sẽ kiểu ôm cổ hay là bắt đầu bạn đó lên kiểu giận xuống nước để cho mình có thể ngoi lên mình thở. Thì lúc đó bạn đó vì em mà bạn đó uống quá trời nước luôn. Mọi người ở trên mới thấy mất hồn, mới lôi hai đứa lên. Thì cái đó là điều mà em cảm thấy vô cùng xúc động. Vậy đó là mối tình đầu của em. Trước đó là hai đứa đã thích nhau rồi. Qua cái chuyện đó thì kiểu quen luôn. Thế bây giờ còn chơi với nhau không em? Bạn đó là ở ngoài quê của em, kinh doanh với gia đình. Thì sinh nhật em là nó cũng có nhắn tin. Nói chung là một mối tình đầu rất là nhiều cái để mà đó là tình học trò. Kiểu là thời còn là học sinh với nhau. Học sinh với nhau. Em thích câu chuyện của chị Vi quá. Quen nhau được bao lâu em? Lúc mà em lên lớp 12 là em chia tay với bạn đó bởi vì bố mẹ em
Tại vì Nhưng mà em có ấn tượng với bạn đó không, hay là chỉ là bởi vì bạn đó cứu em rồi em thích bạn đó luôn? bạn đó là mặc dù là mối tình học sinh nhưng bạn đó lớn hơn em 2 tuổi. Tình đầu dễ thương nhưng mà cũng không đến được với nhau. Thôi không sao, cái chuyện đó bình thường, ai cũng sẽ đi bằng cái tình đầu như thế. Anh ơi, Rồi. không đến được với nhau thì mới gọi là tình đầu. Đúng rồi. bể mà. Nghe cho nó ngôn tình, nó nghe tình đầu bể, nghe kỳ. Cái tình đầu nó bị tan vỡ, nó đỡ hơn. Rồi, câu chuyện thứ hai. Tình đầu e thẹn với những lá thư tay trao vội. Ai đây? Lại là thư tay. Không phải là của em. Ni. Hồi năm lớp 9 thì em và một bạn học chung khối quen với nhau. Thì quen nhau khoảng nửa năm luôn á. Một ngày bạn đó viết thư cho em và hôm sau thì em lại trả lời thư lại ở cầu thang đưa thư. Ngày nào cũng viết rất là dài, mà bây giờ hiện tại thì em còn giữ nguyên một xấp thư luôn. Mỗi lần mà gặp đưa thư thì rất là ngại, không có dám nhìn mặt nhau luôn á. Thì hôm đó có một bạn nam. Dạ. Đưa thư không nhìn mặt nhau là vậy đó. Thế là rất là ngại luôn á, anh đưa xong rồi lấy vội rồi đi về lớp thôi chứ không có dám nhìn mặt lâu, đúng không? Xong rồi tự nhiên hôm đó bạn đó đưa thư cho em, có ngay cầu thang có một bạn nam lại giật lá thư và đọc lên cho nguyên lớp biết luôn. Xong sau đó là trời ơi em ngại kinh khủng luôn, mắc cỡ quá trời. Cái lúc đó thì cô chủ nhiệm của em phát hiện ra là đi học mà viết thư quen quen vậy, thì cô chủ nhiệm thì rất là thân với mẹ của em, cho nên là rồi xong luôn. tới giờ họp lớp thì cô bắt em lên mà nói là không có cho quen nữa, phải tập trung học tại vì tuổi còn rất là nhỏ. Nếu mà quen nữa thì sẽ về mét với mẹ, cho nên là lúc đó cả hai đều ngưng lại, không có viết thư với nhau nữa. Nhưng mà em có nhớ được rằng tụi em đã viết bao nhiêu bức thư với nhau không? nhiều lắm luôn anh, một sắp gì luôn, tại vì ngày nào bạn cũng một ngày thì bạn đưa cho em, ngày sau em trả lời lại. Dễ thương có bao giờ các bạn có mối tình đầu mà viết thư tay cho nhau không? Có chứ. cấp 2, Nhỏ nhiều lắm. lớp 8 em cũng thích chị kia, lớp 9 Thích chị kia hả? gửi thư tay chị đó mà em viết chữ xấu, cũng như chữ xấu á, bà trả lại. Lớp mấy em? Từ lớp mấy em? Lớp mấy em? Lại 8. Rồi lớp 8 mà đã học phi công mà giỏi vậy rồi. 8 học phi công rồi. Tới giờ đậu gì em? Đậu rồi. Chúc mừng em. Tiền bối lấp trên cổng suốt một con đường dài. Trời, Wow. nghe mùi sớm dạ. Câu chuyện của Gia Linh hả? lại sớm. Chuyện này của Linh hả em? Dạ của em. Mình chuyển câu chuyện tiếp theo đi quý vị. Anh bảo này kỳ quá. Thì nói chung là câu chuyện này là câu chuyện thời học sinh. Nói chung là đối với em á, em vẫn xác định rõ mối tình đầu là gì và lần đầu tiên yêu là gì. Và em đang kể là kể mối tình đầu chứ em không có chắc, em không có nói là mối tình đầu là phải yêu sâu đậm. Nên là cái mối tình đầu đối với em nó rất là ý nghĩa và em nhớ. Thì câu chuyện đó nó là như thế này. Em với cái tiền bối mà em nhắc đây nè, học chung một trường, anh nó cũng học lớp chọn, em cũng học lớp chọn, thì sẽ học chung một lớp đó thôi mà phân ra là lớp sáng lớp chiều, là lớn hơn và nhỏ hơn. Thì tụi em mới học chung một cái phòng đó. Thì thường lúc đó là hay ghi trên bàn là tên của ai, tên của ai ngồi ở đây, ký tên này kia vậy đó. Làm quen á, làm quen qua trên bàn. Yeah. Xong rồi sau Phá đó hoại của công là em đó. xong rồi Nhiều đứa vậy lắm. xong hồi đó là chơi Yahoo. Nói chung là lúc đó là ai để lại cái Yahoo của người đó, xong em cũng để lại Yahoo của em. Thì về kết bạn, nhưng mà cái người mà kết bạn với em đầu tiên không phải là cái anh đó mà là bạn của anh đó. Thì lúc đầu ảnh mới nhờ em vẽ tranh, tại mấy ảnh vẽ rất là xấu mà thời đó em còn vẽ đẹp đẹp vậy đó. Thì em vẽ tranh mà lúc đó là có cả cái anh đó nhờ luôn, là ảnh nhờ bạn đó nhờ em. Thì em vẽ cho rất là nhiều người, nhưng mà khi nghe nói anh đó cũng nhờ á, thì tại em biết ảnh rồi, ảnh học rất là giỏi toán, cao, hát hay nữa, nên là mình giống như mình thần tượng vậy đó. Thì cái vẽ cho anh đó nhiệt tình nhất và hình như điểm ảnh cao nhất. Thì mọi người mới đặt câu hỏi. Thì dần dần tự nhiên mọi người tự có quy định là em thích anh đó và anh đó thích em luôn. Thì cái mình có chớn thì mình cũng thích luôn. Dính luôn. Dính luôn, xong rồi Dính luôn. Không, như từ từ. Cái nhắn tin lúc đó sau mới kết bạn Yahoo với nhau, thì nói chuyện qua nói chuyện lại. Một thời gian này tự nhiên nói chuyện hoài cảm thấy thích vậy thôi. Trường của em thì hay bắt đi lao động ở quanh trường á, mà em ngồi trong lớp nè. Bữa đó biết cái lịch của cái lớp trên đi lao động á, em ngồi em cứ ngó ra coi thử có anh đó không, mà kiểu tìm hoài không thấy. Tự nhiên anh lướt qua cái trời em muốn sụp tim luôn á, kiểu trời ơi, kiểu Thích quá. thích quá. Cái kiểu của học trò anh là mình kiểu xao xuyến lắm kìa.
Rồi đến một thời gian lâu cũng nói chuyện vậy thôi chứ không có đi chơi. Rồi cái em mới chơi chung với mấy anh chị trong lớp đó, cái mới rủ đi chơi, mà tới cái nhà của chị bạn đó lại ở trong kiểu như trong xã anh, trong buôn xã, không có đi xe vô được mà phải lội bộ vô, đoạn đường rất là dài, phải cỡ 6-7 cây gì đó mà lội bộ cả mấy tiếng hồ. Cái em đi mà em mỏi quá, cái ảnh cứ kêu thôi mỏi lên anh cõng đi, thì mình mệt quá cõng luôn, đi cứ cõng hoài vậy đó. Mà mọi người kêu trời ơi con nhỏ này sao bắt cõng hoài, nghe mình cũng thấy nhục quá, thôi đi bộ mà đi đoạn này anh thấy tội quá, anh kêu thôi lên anh cõng đi. Mà cõng xuống một đoạn đường dài mà mình cảm thấy trời ơi vui ơi là vui rồi á. Cái xong đến một cái bãi bồi ha ta, bãi bồi mà có bờ cát, ở dưới là lòng nước á, thì em với ảnh mới ngồi ở đó. Mọi người thì vẫn chơi bình thường, sao em với ảnh ngồi ở đó, tự nhiên cái đang ngồi cái ảnh quay ảnh thơm má em cái. Trời yêu quá rồi. Táo bạo quá. Vậy là yêu rồi, vậy là tương tư thôi. Như trong phim. Như trong phim vậy đó. Là tự nhiên từ đó em xác định là hai đứa thích nhau. Và nói chung là mối tình nó chỉ trong sáng như vậy thôi. Xong rồi sau này ảnh đi học ở xa, ảnh không có học ở huyện nữa, thì tự nhiên dần dần cũng chat qua Yahoo, nhưng mà nó nhạt bớt tình cảm á. Tụi học trò mà nó chỉ tới đó thôi. Rồi dần dần em nghe nói là ảnh thích một người khác, thì em cũng buồn lắm. Thời gian em cũng buồn, cũng dạng như thất tình, nhưng mà thất tình của con nít mà. Thời gian học lo chơi rồi cũng quên. Sau này gặp lại thì cũng có cái gì đó rung động, nhưng mà mình nghĩ lại nó mắc cười thôi, mình cảm thấy vui thôi chứ không thể gọi là tình. Mình không thể tiến xa hơn được nữa. Nhưng mà phải yêu đúng không? Dạ, nhưng mà mối tình đó là mối tình em cảm thấy rất dễ thương của em. Hồi nãy là anh nghĩ là quyết định là nên chuyển câu chuyện khác là đúng. Anh ơi, câu chuyện này dễ thương mà mọi người không biết mà. Nhưng mà nghe nói là Phi Hoàng Nguyên trong cái phim của mình là có cọng bạn gái một cái đoạn rất là dài hả? Đúng không rồi. có. Nguyên cõng Chị ở đây chị giọng nậu. Nguyên cõng Loan đi một đoạn đường rất là dài, gần như là hết một con đồi vậy đó. Trời ơi, rồi có cảm xúc gì với người ta không? Còn về cảm xúc thì có, tại cõng một người phụ nữ đẹp mà, ai cũng thích. Thế có bao giờ là các bạn nam đã từng cõng người yêu của mình chưa? Rồi. Thường đó là một bữa là hai đứa đi ra chợ mua đồ, thì tại cái chợ đó gần trường sân khấu, trời mưa thì cái đường cống quỳnh nước không mà em nó thì mang giày thể dục, thì bây giờ mình kêu cởi ra đi leo lưng anh cõng. Đó, mà cõng đi cái đoạn đường đó thì cũng ướt, nhưng mà lúc đó đã lắm, lội nước mà thích lắm, Trong lòng hạnh phúc. Ủa còn Linh, anh nghe nói là hồi đó là em cũng có mối tình đầu trong phim với Xuân Nghị đúng không em? Đúng rồi anh. Nói chung là cái mối tình đầu nó cũng trong sáng như vậy đó. Thì anh kia, hai cô kia thì nói chung em không biết câu chuyện đó, mình không tiện nói. Nhưng mà riêng bản thân em với Xuân Nghị lại có một mối tình rất là dễ thương, và nó cũng một mối tình ấn tượng, giống như là câu chuyện em kể với nó cũng trong cổng sáng. hả? Không Cũng có cổng cổng hả? nhưng mà đạp xe đạp. Có cảnh đạp xe đạp Dưới mưa hả rất em? dễ thương. Trời ơi, có cảnh dưới mưa luôn. Trời, không lẽ nói ra hết hả? Rất dễ thương, mọi người hãy ra rạp xem phim Tình Đầu Hạ Cưới mọi người nhé. Cái tập này hơi bia quá. Hình như tôi đang thấy rồi đây, cái chương trình tôi thành PR phim đúng không? Không, tại vì thật sự là rất mong muốn Đây là mọi diễn người đàn Đinh Bảo xem rồi. được những cái mà thước phim lãng mạn và cái cảm xúc mình đặt. Tại vì em đặt cảm xúc mối tình đầu của em vô đó mà. Lúc Vân, tình đầu của em ra sao hả Lúc Vân? Theo quan điểm của em thì tình đầu là phải là cái người mà mình thích, và cái người đó cũng phải thích mình, thì mới được gọi là tình đầu. Thì cái đó là của em gặp lớp 12. Dạ, lúc đó là em với bạn đó là cùng chơi chung một nhóm bạn. Thì bạn đó là một người học rất là giỏi, học trong lớp chuyên toán. Và cái thời đó của em là còn cái nhảy hip hop á, cái thời đó hip hop đang thịnh, thì bạn đó là bạn nhảy trong cái đội hip hop, và là giống như là người đứng đầu trong cái đội đó vậy đó. Thì là em rất là mến mộ bạn đó, tại vì bạn đó là chơi chung nhóm với lại chị em học rất là nhiều, thì cũng quý thôi, rất là thích, nhưng mà em không nghĩ là bạn đó thích em. Thì một ngày kia thì là em đi học bằng xe buýt, thì từ xe buýt mà đến trường em thì phải lội bộ rất là xa. Thường em sẽ nhờ bạn bè chở giùm đến đón em. Thì hôm đó em có nhờ bạn chơi chung nhóm thì nhờ bình thường thôi. Nói là nó nghe là ông đón tôi lúc 7 giờ ở xe buýt giùm tôi nha. Thì bạn đó rất là tốt bụng thì cũng ok. Nhưng mà bạn đó bị cái là hay bị ngủ quên, trễ giờ. Cái em đến đúng 7 giờ đến xe buýt rồi không thấy ai đón hết, thì em cũng nghĩ là chắc là nó ngủ quên rồi. Thôi mình đi bộ hay là đi nhờ ai chở đến trường.
Thì em đến trường rồi thì em cũng hơi giận thôi, không có phải là giận lẫy gì hết nhưng mà cũng hơi bực nhưng mà em không nói ra. Thì em vẫn ngồi học trong lớp gần 45 tiết 1 sang tiết 2 á, thì có một cái tin nhắn đó là ủa bà tới chưa? Ủa là sao? Là người ta vẫn đợi lúc vẫn đứng đợi trên xe buýt đó. Đứng đợi gần 45 phút, gần 1 tiếng luôn. Rồi ủa sao tôi tới rồi, sao bà đi đâu rồi? Hôm nay không đi học hả? Cái em cũng mắc cười. Tôi đang trong lớp nè ông. Ủa sao bà trong lớp mà không nói tôi tưởng ông không hôm nay đi đến trường trước rồi. Ủa sao không nhắn tin hay gọi cho người ta trước? Thì em cứ nghĩ em cứ ninh là đến trường rồi. Cái hôm sau cái ra chơi thì bạn tụi em cũng ngồi cười với nhau. Trời ơi sao ông tào lao á, tự nhiên đứng đợi chi vậy, nó ai biết đâu. Thì tưởng bà sợ Vân đứng chờ đó là đúng không? Mình đến mình ở đây mình đợi thì rất là dễ thương. Và sau đó thì tụi em cũng rất là thân với nhau. Và gia đình cũng có biết, gia đình bạn đó biết. Thì dì của bạn đó nói với bạn đó là học hết lớp 12 đi rồi muốn tính gì tính. Thì bạn đó cũng nói với em là Vân ráng học đi hết lớp 12 rồi mình mới tính gì mình tính. Cái sau lớp 12 xong rồi Mạnh Nay mới tính. Dạ. Tại vì Mạnh Nay đã tính mà không liên quan tới đời nhau nữa hết. Thì em học trường nghệ thuật còn bạn nó học trường kiến trúc. Dạ. Nhưng mà bây giờ còn liên hệ với nhau không? Lâu lắm rồi tụi em không có liên hệ với nhau. Mà đó là tình đầu của em. Dạ đúng rồi. Em là tình đầu. Dạ, có cái gì nó nối với nhau hơn không? Kết nối với bạn rất là tốt, nghĩa là hồi xưa em đi học em hay bị mất xe đạp. Hay bị một năm em mất 2-3 chiếc gì đó. Nó nói mẹ em bực quá, mẹ em cho đi xe buýt luôn mà. Rồi sau đó thì là em lại mất xe đạp tiếp. Cái em mà mỗi lần mất xe đạp là cậu trong lòng giống như là sợ hãi lắm anh, là sợ hãi lắm. Cái bạn đó mới mượn tiền dì bạn đó mua xe đạp cho em. Mua xe đạp cho em. Soái ca. Cái thời đó là mua xe đạp mà xe đạp thời đó là mẹ em mua cho em xe đạp mặt tin á. Là đúng rồi, là cái xe đó rất là mắc. Mà em lại bị mất, em mất hoài à, mà em mất như vậy hoài thì là em rất là sợ mẹ em đánh em. Cái em phải giấu, em không dám nói. Em mượn tiền của dì bạn đó mua cho em chiếc xe mặt tin. Mà hồi xưa cái xe của em á, cái xe cũ của em trước khi mất á là sẽ dán mấy cái logo mà hình ở cái bàn chân của con chó dán khắp xe vậy đó. Cái bạn nó cũng mua cái logo cũng dán hết xe đâu, giống như là và nói với mẹ em là xe đó xe của lúc kiểu như là giả lại xe cho em vậy đó. Đó. Đó em rất là quý bạn đó. Trời ơi vậy phải con trai thời nào cũng khờ ha. 17. Lúc nào cũng bị phụ nữ dụ hết. Tuổi mà là trai nuôi. Trai nuôi. Quan trọng là sao về nhà ở nhà có nhận ra là cái xe đó là xe giả không nhận ra luôn. Có nghĩa là bạn đó và một nhóm bạn của em là quyết định giống như lừa mẹ em vậy đó, là dán. Sau này em tự thú với mẹ em là bạn đó mua cho con thì mẹ em mới kiểu như vậy hả, thằng mày gan quá ha, cái kiểu vậy. Có trả tiền lại cho người ta không? Chứ xe mặt tin hồi đó sau đó thì em cũng có trả lại, trả ít nhiều nhưng mà bạn nó không lấy. Rồi lớn lên em còn mất cái gì khác nữa không? Không anh à. Sau này em giữ đồ rất kỹ anh à. Ok, chúc mừng em đã không còn mất mát cái gì nữa. Mối tình yêu xa là nguồn động lực lớn. Ai vậy? Ai có thể yêu xa mà? Yêu xa. Thật sự ra nãy giờ em nghe mọi người kể là mối tình đầu của mọi người là học trò. Còn mối tình đầu này của em chắc là một mối tình thật sự là một mối tình đầu nó chuyển biến từ giai đoạn trẻ con qua đến trưởng thành. Vì đó là khi mà cả hai đứa đều cùng phải bắt đầu một cuộc sống tự lập, xa nhà. Thì khi đó là tụi em là đều quen nhau ở Việt Nam, là tụi em cùng ở trong một cái công ty làm thủ tục giấy tờ cho đi du học. Nhưng mà lúc đó tụi em như chó với mèo vậy, lúc nào cũng chửi nhau, cãi nhau. Với lại ảnh cũng lớn hơn em nhiều tuổi nên ảnh cho là em là một đứa con nít. Còn ảnh lúc đó là đã học đại học rồi nên ở Việt Nam thì cũng không có gì hết, cho đến khi mà hai đứa phải đi du học bên Mỹ. Mặc dù là hai đứa ở hai tiểu bang khác nhau, nhưng mà có lẽ là do nguồn đồng cảm vì mình là đồng hương với nhau, nên khi xa nhà hai đứa có lúc mới qua không có bạn bè gì hết, nên thường là liên lạc với những người bạn mà mình đã biết ở Việt Nam. Thì hai đứa cũng giữ liên lạc với nhau. Khi mà hai đứa bên Mỹ thì tự nhiên bắt đầu nảy sinh tình cảm, thì tự nhiên lại thành một mối tình mà lại là yêu xa. Ban nào với ban nào mà xa dữ vậy? Dạ đầu sông với cuối sông. Bờ Đông bờ Tây à? Dạ đúng rồi. Thì mà lúc đó là còn là đi học nữa nên không có điều kiện. Thì chỉ có thể trao đổi với nhau là qua gọi điện thoại rồi trên chat chít rồi gửi cho em thư từ. Điều mà em rất là cảm động là khi đó là hai đứa không có gì trong tay hết, chỉ là hai người du học sinh thôi. Nhưng mà anh rất là cố gắng đi làm thêm rồi kiếm tiền, và tất cả những cái tiền mà anh làm được thì anh đều mua quà gửi qua bên bang này cho em hết. Mà trong khi đó là hai đứa không có gặp
gặp nhau nắm tay gì hết, tại vì khi bắt đầu cái tình cảm đó là nó ở xa. Nhưng mà anh ấy vẫn gửi những món quà cho em rất là nhiều, rồi anh ấy cũng để dành tiền. Sau gần 1 năm quen nhau thì anh đó cũng bay qua bên bang của em để thăm em, là lần đầu tiên hai đứa chính thức gặp nhau sau 1 năm quen nhau. Wow. Khi đó là em thật sự là cũng còn nhỏ lắm. Thì nó là nguồn động lực rất là lớn cho một người du học sinh, một cô gái mà ở xa gia đình khi còn rất là nhỏ. Dễ thương, dễ thương. Anh nghĩ là chuyện mà yêu xa mà có thể quan tâm đến nhau mà giữ được một cái quan hệ như vậy là phải thật sự là có tình cảm ở trong đó rất là nhiều mới làm được cái chuyện đó. Chứ thật ra như cá nhân anh thì anh không bao giờ tin vào chuyện yêu xa cả. Em cũng vậy. Anh cũng không bao giờ yêu xa. Đó là quan điểm của cá nhân anh. Ở đây có ai yêu xa không? Triệt tiêu ngay từ đầu. Triệt tiêu Nhưng đó là mối tình đầu thì nó mới yêu xa. Có kinh nghiệm rồi không ai muốn yêu xa hết. Nhưng mà trong cái mối quan hệ đó nó kéo dài như vậy thì có cái chuyện gì nó dở khóc dở cười của hai bạn không? Em nghĩ là tại vì lúc đó là cũng khá là lâu trước đây rồi, gần 10 năm về trước. Nên thời buổi đó người ta mạng xã hội không phát triển, thì như em nói là nếu mà quen một ai thì chỉ có trao đổi gọi điện thoại với một người duy nhất là nhiều thôi, không có nhiều sự lựa chọn như bây giờ nên không có dễ bị sa ngã. Nhưng mà cho nên 1 năm quen nhau rất là vui vẻ bình thường. Sau khi mà anh đó bay qua để gặp em á, thì em không hề biết là anh đó lén gia đình. Tức là anh đó ở bên bang kia thì có ở chung với họ hàng. Anh lén họ hàng để bay sang thăm em. Mà họ hàng anh cũng nghĩ là anh còn đang đi học, thì không muốn chấp nhận một cái... Đối với người lớn thì người ta sẽ gọi là nó là rất là viển vông. Mọi người không muốn anh bỏ thời gian để có cái mối quan hệ này. Nên khi mà phát hiện ra là anh đã lén bay qua một tiểu bang khác thì để làm gì? Chỉ có thăm gái thôi, chứ không để làm gì nữa hết. Thì bắt anh lại phải về ngay lập tức. Trong ngày hôm nay, ngày mai phải bay về. Thì hai đứa cũng không biết làm sao hết. Dì của anh nói nếu mà không quay về thì sẽ đuổi ra khỏi nhà, không chấp nhận chứa trong nhà nữa. Thì cuối cùng thì anh cũng phải bay về. Em rất là buồn, tại vì nghĩ là sẽ ở bên cạnh nhau, thăm nhau một thời gian cũng phải là dài hơn như vậy một chút. Tại vì nó cũng là một mối tình khi mà còn đi học, cho nên có những cái lý do nó cản trở như vậy. Nhưng mà đó là một kỷ niệm rất là đẹp. Tại vì thời đó cái tình cảm mà nuôi được thời gian dài như vậy đó là rất là nhiều cố gắng ở trong đó. Nhưng mà tới bây giờ có gặp lại không? Sau đó thì tụi em chia tay nhau. Bao lâu? Mình cũng là gần 2 năm. Thì em cảm thấy là bây giờ mình đã lớn rồi, mình cần thực tế. Mình không thể nào sống trong cái nỗi buồn của một người xa xứ xa nhà được, mà mình phải thật sự quen một người đó gần mình. Thì hai đứa em chia tay. Sau đó thì sau khi học xong em về Việt Nam, và em với ảnh không giữ liên lạc. Nhưng mà có một ngày ảnh về Việt Nam, ảnh bỏ chặn Facebook của em và ảnh nhắn cho em, ảnh nói là anh đang ở Việt Nam. Là bị chặn hả? Là bị chặn chứ không phải chặn rồi. Dạ đúng rồi. Khi mà chia tay thì tự nhiên hai đứa chặn nhau, tại lúc đó cũng còn khá là nhỏ. Xong bẵng đó mấy năm luôn em không hề giữ liên lạc. Nhưng mà một ngày đẹp trời cái em mở ra tin nhắn, em thấy ảnh nhắn trên Facebook là anh đang ở Việt Nam, anh muốn gặp em. Thì tự nhiên tất cả nó ùa về. Tại sao cái người đầu tiên người ta muốn gặp ở Việt Nam là mình? Tất cả ùa về. Thì khi em và anh cũng có hẹn nhau, gặp nhau đi chơi mỗi ngày. Thì anh nó nói là hồi xưa á, anh đã từng có ý nghĩ là anh sẽ học hết 2 cái năm cao đẳng bên đó, rồi anh sẽ để dành tiền để chuyển trường qua bên chỗ em ở. Nhưng mà anh chưa kịp làm gì hết thì em đã chia tay rồi. Thì coi như là mỗi thứ để xảy ra đều có một cái duyên của nó thôi. Đúng là một cái câu chuyện yêu nhau xa. Đúng xa luôn. Em cũng ghét yêu xa lắm luôn. Nhưng mấy bạn nam có bao giờ hy sinh làm gì về tất cả vì tình yêu như vậy chưa? Có bao giờ? Có mối tình đầu của Bi. Đấu tranh về tình yêu á. Tại vì Bi quen cái người đó là người đầu tiên của Bi, thì gia đình cấm người đó không cho quen bạn trai. Tại vì trong vòng sắp tới đây thì họ sẽ phải đi qua Mỹ. Nhưng mà mẹ của người đó là đã từng bị một cái tình trạng là đó, dạng nhớ là kiểu vừa đi qua Mỹ chuẩn bị đi với gia đình thì lại có bạn đó và có gia đình ở đây, cho nên là không đi được, cho nên là không cho bạn đó quen bạn trai trong khoảng thời gian làm thủ tục qua Mỹ. Thì ngay lúc đó thì mình đang là sinh viên năm nhất, mình gặp thì mình bị thương thì bạn nữ lúc đó rất là công chúa, rất là tiểu thư, rất muốn là lo lắng cho anh, lúc nào cũng muốn bên cạnh hết. Thì không, anh qua nhà ăn cơm đi. Nhưng mà lúc đó thực sự Bi mát nhìn nữ lắm, thật sự nhìn rất nữ. Bây giờ cũng Không, cái năm anh học sinh viên năm nhất á thì có như chị lúc biết là anh nhìn anh nói thẳng ra là người ta nhìn anh rất là nóng. Thì anh mới gặp cái người đó, thì khi mà qua nhà thì tự nhiên gia đình người ta nghĩ mình là thuộc cái giới tính bên kia. Đúng rồi, chính xác. Và mình đã phải như vậy suốt trong vòng, nếu mà nói 2 năm mọi người tin không? Quen cứ là quen kiểu như vậy. Cứ mỗi lần bước qua là em phải là bà này tôi kia này nọ, nhưng mà đôi lúc mà xuống bưng cơm với nhau mà không có ai là cái
để được gần nhau đúng không? Mẹ kia là kiểu, nhưng mà đôi lúc có những cái khoảng kiểu mà ba bạn ấy dắt xe thì mình đàn ông mà mình thấy mấy cảnh đó là mình ra mình xúc liền, đây bác con làm cho này nọ, đẩy xe lên này nọ thì bác trai nghi. Bác trai nghi, nhưng bác trai nói bác gái thì bác gái không tin, bác gái nó không nói vậy đó. Nhưng đến cái ngày hai đứa đi làm một cái job đó là đi chụp hình cưới cho một cái người khác, thì vô tình những cái hình ảnh đó nó lên mạng và mẹ của người đó thấy được và cấm không cho quen. Chà, cái khoảng thời gian đó bị buốt giá lắm, buốt giá vô cùng, buốt giá lắm luôn. Tại vì người kia bước thêm một bước nữa, người kia gặp một người khác lớn tuổi hơn và người ta lúc đó mình là sinh viên, mình đâu có gì đâu, người ta thì lại có hết rồi. Thì mình lúc đó mình không biết gì, mình mất trắng luôn. Là yêu thật. Đó là một, nói chung là trong trường sân khấu khoảng thời gian từ K15 cho đến K18 thì cái mối tình đó chắc cũng có nhiều người biết. Nhưng mà thật sự ra em biết một điều nữa là tới bây giờ bạn đó vẫn chưa đi Mỹ. Đến bây giờ vẫn chưa đi Mỹ luôn. Lâu lắm rồi đó. Và cái thủ tục đi Mỹ đó bị bể luôn, tại vì bạn quá tuổi luôn rồi. Nhưng mà giờ em với người đó vẫn là bạn, sẵn sàng ngồi chia sẻ với nhau về những cái mà cuộc sống em đang cần cái gì, em đang thấy như thế nào thì anh sẽ mức độ là người bạn thân nhất của em. Dù bất cứ cỡ nào đi nữa thì vẫn có một người bạn là anh. Ở đây cho Vin Anh. Tuy là buồn nhưng mà tính ra nó cũng là mối tình đẹp. Dạ đẹp ạ. Chỉ là đôi khi là bởi vì những cái điều kiện khách quan không cho phép thời điểm đó chúng ta đến được với nhau thôi. Ngồi chờ tin nhắn phương xa không thấy, người thật bất ngờ xuất hiện trước cửa nhà. Tình đầu của ai vậy? Em. Năm bao nhiêu tuổi? Năm em học lớp 9 là em bắt đầu quen cái mối tình đầu này. Cái mối tình đầu này của em hơi lâu. Thời gian để gặp nhau nhiều, chỉ gặp nhau trong trường thôi, còn đi chơi là tất nhiên không có. Mà tại vì nhà em hồi xưa khó lắm, không cho đi chơi luôn, chỉ có đi học. Ngay cả học thêm là cũng học ở nhà luôn, đi du học. Thì vẫn duy trì cái mối quan hệ này bằng cách là ngày nào cũng lên mạng để chat và gọi điện thoại bằng đường quốc tế. Cái giờ giấc hai bên nó hơi khác nhau, thì mình hay hẹn nhau hai cái giờ giấc ở trong ngày để có thể để chat, thì một cái giờ sáng và một cái giờ buổi tối. Thì ngày nào cũng như vậy, thì cứ duy trì á, thì cũng đến một ngày cái sáng đó cũng vẫn chat bình thường thôi. Thì hôm đó là chat ngắn lắm, bạn nó không nói giống như kiểu vội mà có công việc vậy đó. Thì hai người chỉ hỏi nhau hôm nay sẽ làm gì đó, thôi vậy thôi, giờ anh có việc rồi vậy nha. Thì cũng nghĩ là bye, xong rồi gặp, có lẽ là buổi tối mình lại lên chat với nhau nói chuyện tiếp. Đang ở nhà loay hoay cái người nhà em về, em mới nói là ủa sao hẹn bạn mà để bạn đứng ở dưới nhà đứng đợi hoài. Bạn nào? Bạn đó ở bên Úc đang đi du học mà đâu ra nhìn lộn rồi. Nhiều khi là ai á, đâu có. Thiệt, em cứ tưởng là đùa em. Không đùa nha, cái chuyện này không có đùa được nha. Tại vì người đã bạn đó đi xa là đã buồn lắm rồi, phải gặp nhau ở trên cái chat rồi nói chuyện điện thoại, rồi còn đem ở đây mà đùa nữa. Em không thích đùa vậy. Không, cái này người ta nói thật. Giờ đi xuống đi, kiểm chứng, nếu sai lên nói chuyện. Đấy xuống, mệt, đùa mấy chị. Thì đi xuống thấy đứng rồi trong phòng khách thiệt. Mặt anh ấy kiểu bất ngờ lắm. Tại vì buổi sáng anh chat, anh tưởng người ta đang ở bên Úc. Thì bây giờ người ta đang đứng ở ngay trong nhà của anh luôn. Kiểu wow, ngạc nhiên à. Rồi thật quá bất ngờ. Đây mới là một điều em cảm thấy đây chính là một cái bất ngờ lãng mạn và cực kỳ ngọt ngào. Lúc đó không nói được gì cả, chỉ có chạy lại sau kiểu ôm bạn chơi, em mừng quá mà. Trước đó thì bạn nó nói với em là kỳ nghỉ hè này không về được, buồn dã man, cứ nghĩ là đến ngày đó là được gặp bạn rồi, anh ngờ không, cái này không có về được tại vì anh có một số chuyện phải lo cho cái kỳ học tới nữa. Thế là ôi được gặp rồi sung sướng vỡ òa. Thật ra là mối tình đầu thì có rất là nhiều chuyện vui và buồn, nhưng mà thật sự là chuyện buồn thì em không có muốn nhắc lại nữa, tại mình không có muốn khơi gợi lại nó, và đúng rồi, chỉ muốn ghi lại cái gì vui nhất thôi. Tức là chỉ nên giữ những cái gì đẹp nhất về nhau, tại vì ít ra là cũng đã từng nói những lời yêu thương dành cho nhau, đúng không? Tình đầu lãng mạn có kết thúc lãng xẹt. Chia tay 3 tháng, bạn trai cưới vợ vì lỡ dính bầu. Hả? Chia tay 3 tháng thì bạn trai cứ dính bầu 3 tháng luôn. Cái này là có cái mùi bắt cá hai tay ở trong đây, đúng không?
Ai có một câu chuyện Nhã quá à. Ai kêu Nhã hả? Đó, đáng hay ghê. Sao ta? tôi có thể ôm bạn tôi một cái được không? Tôi cảm thấy thương bạn tôi quá. Rồi, kể đi. Ok. Thật ra thì cái mối tình đầu này nó đúng là nghiệt ngã thật. Nhưng mà sau đó 6 năm thì Nhã mới có thể chính thức mở điện thoại ra và gặp người đó lần đầu tiên để nói chuyện về cái chuyện đã xảy ra. Nhưng mà thì mình sẽ nói về cái câu chuyện này trước đi ha. Tại vì đối với Nhã, tình đầu có nghĩa là cả hai người phải đã biết yêu rồi và hai người thật sự có cảm xúc với nhau. Năm bao nhiêu tuổi nhớ không? Năm đó là năm Nhã 24 tuổi. Thì thật sự lúc đó Nhã thật sự mới có rung động và biết thích một người, yêu một người là như thế nào. Thì hai đứa cũng có nhiều kỷ niệm dễ thương với nhau lắm. Mà sau này khi mà gặp lại nói chuyện thì Nhã mới biết là cái cảm giác mà ảnh thích Nhã nhất đó là khi mà hai đứa đi ngồi trên xe máy đi dưới Sài Gòn mình, có những hôm mà trời mưa phùn lất phất á, thì Nhã ngồi đằng sau thì Nhã nhìn lên Nhã bảo trời ơi, cứ như là mình đang được ông trời xịt khoáng cho mặt mình ấy nha. Tức là nó lất phất, nó xịt xịt vậy đấy. Thì bạn nghe bạn mắc cười lắm và bạn yêu Nhã từ đó luôn. Thì hai đứa rất là dễ thương, rất là như vậy. Nhưng mà thì tụi Nhã có một cái nhóm bạn. Cái nhóm bạn đó là làm chung công ty với cái người bạn trai đó. Thì cái bạn đó lớn hơn Nhã mà. Thì trong cái nhóm đó có một cái cô gái rất là thích bạn trai của Nhã luôn, thích lắm. Mà cổ cua người bạn trai Nhã ra mặt luôn. Và nguyên cái nhóm đó ai cũng thấy, đến độ mà họ còn phải cảm thấy ngại cho Nhã. Và thường hay nhắc khéo cô đó là mày đừng có làm như vậy, nó quen con Nhã rồi, kiểu vậy. Nhưng mà cô đó thì không, cô đó cứ tiếp tục thôi. Thì nhưng mà hồi đó thì Nhã kiểu không đâu, người ta thương mình thì là người ta thương thôi, việc gì mình phải lo lắng về một đứa con gái khác, không quan tâm. Nhưng mà cho đến một ngày đẹp trời thì Nhã cảm thấy là có vấn đề với hai người này, có cái gì đó lạ lắm. Bạn đó bắt đầu lơ là Nhã, nhắn tin không trả lời rồi này nọ, hay có những cái buổi đi chơi một cách bất ngờ mà kiểu vậy mà không đưa Nhã theo. Đó, cho nên Nhã cảm thấy rất là lạ. Xong rồi cũng xảy ra mâu thuẫn, cãi nhau và rồi chia tay. Nhưng mà cái vấn đề đó là chia tay chưa đầy 3 tháng. Chưa đầy 3 tháng nha, chưa hề đầy 3 tháng. Thì cái ngày hôm đó Nhã ngồi trong nhà của bạn đó. Tại vì cả gia đình bạn đó đều biết Nhã hết. Và chị gái bạn đó vẫn rất là yêu thương Nhã. Thì Nhã qua nhà Nhã thăm thôi. Thì Nhã đang ngồi trong nhà thì nghe chị gái đi nghe điện thoại. Thì chị gái là cái gì? Mẹ nói cái gì? Tại sao con phải lo đám cưới cho nó? Cái xong mình ngồi ở ngoài, ủa đám cưới gì? Xong cái xong mình nghe là mình biết liền rồi. Tại vì nhà chỉ có hai chị em thôi. Thì lo đám cưới cho nó là lo cho bạn kia chứ không ai hết. Lúc đó có tưởng là mình không? Không, Nhã không hề. Tại vì Nhã đã nghi sẵn rồi. Thì cái lúc nghe chị kia bắt đầu la tức lắm rồi, kiểu ba mẹ trách là tại sao con không lo cho em để cho em bị như vậy. Xong khi mà ra thì chỉ nhìn Nhã thì kiểu như Nhã đã ngồi đó, Nhã nghe hết rồi. Thì Nhã mới biết là mình chia tay chưa được 3 tháng người ta đã có bầu như vậy rồi và phải cưới. Xong rồi Nhã lập tức block số, block hết toàn bộ. Và cái lúc đó Nhã cảm thấy đau đớn, đau lắm luôn. Thật sự là Nhã không nghĩ, không tưởng tượng ra được là có thể có một cái chuyện như vậy xảy ra sao, kiểu vậy á. Nhã block hết toàn bộ. Mà bạn đó cố gắng gọi điện cho Nhã rất nhiều. Và thậm chí là nhờ chị gái liên lạc với Nhã không được luôn. Thì Nhã no, không bao giờ, không thể chấp nhận và không thể tha thứ. Nhưng mà mới năm vừa rồi là sau 6 năm thì Nhã mới chính thức mở điện thoại lại, không block nữa. Và Nhã nghĩ là chuyện gì đã qua rồi thì nên cho nó qua đi. Thật ra thì nó đau thật, nhưng mà bởi vì nó đau như vậy cho nên sau này mình gặp những chuyện khác mình thấy nó là chuyện nhỏ lắm, nó không là cái gì nữa. Thì khi mà gặp lại thì bạn ấy gặp Nhã và cười và nói là điều duy nhất anh gọi điện thoại cho em, anh muốn nói là anh xin lỗi em. Thì ý là nếu như mà bị rơi vào tình cảnh đó thì các bạn nam sẽ nghĩ như thế nào? Bạn kìa bạn. Tự nhiên đẩy qua cho nhau vậy. Đó hơi khó. Tôi cũng không muốn rớt vô trong cái tình cảnh này. Em cũng không bao giờ muốn cái chuyện nó xảy ra. Thôi nhưng mà nhưng nếu mà mình nói chung là đàn ông, nếu mà mình đã đến như vậy rồi phải rồi chứ sao giờ. 3 tháng buồn chứ, buồn tét nát luôn á, thiệt. Thở không nổi luôn á, rất buồn. Nhưng mà thật ra sau này khi mà gặp lại, khi bạn nói là thật sự anh cố gắng liên lạc với em là bởi vì anh chỉ muốn xin lỗi em thôi, thì Nhã rất là thẳng thắn hỏi là lúc đó anh nghĩ như thế nào. Anh nói là lúc đó anh chỉ muốn chạy trốn tất cả thôi, anh không muốn đối diện với sự thật đó. Nhưng mà ở đây á, không phải là binh chàng trai đó. Nhưng mà nếu mà nói đúng ra những cái câu chuyện nó bắt đầu á, nó cũng có một phần lỗi của Nhã.
Nhã biết là bạn gái kia tấn công bạn trai mình. Đúng rồi. Mà Nhã không có động thái gì hết, cứ để cho cách tự nhiên, cách thoải mái như vậy. Thực ra đàn ông mà tự nhiên không làm gì, tự nhiên có một người quan tâm đến mình mà lúc nào cũng chăm sóc mình, trong cái bạn gái mình thì cứ cờ lơ thì nó rất là dễ bị đổ. Đúng rồi, Nhã cũng nghĩ vậy. Thì tại vì Nhã tin tưởng hoàn toàn, Nhã nghĩ là không đâu, đã thương mình rồi thì chắc chắn là mình phải cần tin tưởng chứ. Chẳng lẽ anh xong suốt ngày chăm anh làm gì đó, anh nhắn tin với ai đó. Nhã không có thói quen đó. Em thấy chị Nhã đúng mà. Cái Tại vì chị Nhã quá tin em thấy tưởng. Nhã cũng đúng. Thôi mình tin thôi. Đi xoa sao để mà em Nhưng mà thật sự là sau câu chuyện của Nhã cũng vẫn giữ quan điểm đó là phải tin tưởng người mình yêu. Cái quan trọng vẫn là cái người đàn ông chứ không phải người phụ nữ xung quanh đàn ông của mình. Bảo đồng ý với cái chuyện là tin tưởng người mình yêu, đó là phải cần có cái sự tuyệt đối về cái chuyện đấy. Nhưng mà bên cạnh cái sự tin tưởng đó thì chúng ta còn phải có một cái sự cố gắng vì yêu nữa. Không, mình vẫn bình thường mà. Nhưng mà Nhã muốn hỏi mọi người một điều như thế này. Một khi người ta đã không chung thủy với mình rồi thì mình có làm cái gì cũng vậy thôi à, không sớm nhưng mà thì mình muộn. không được quyền tạo điều kiện cho người ta không chung thủy. Đó là cái tình cảm thì mình phải bảo vệ nó, mình phải bảo vệ, mình phải không cho nó những cái tình huống nào có thể lấy đi cái người đó của mình đi được. Đó, với lại nếu mà đúng thì cái nào của mình là của mình thôi. Nhưng mà nếu như theo em á, là mà chị Nhã từ đầu là chị cũng thờ ơ với cái anh đó luôn á, thì cái chuyện đó chị Nhã có sai. Nhưng nếu chị Nhã vẫn bình thường á thì em nghĩ người sai là anh kia chứ không phải là chị Nhã. Mình có cố giữ mấy mà Nhã vẫn cho người ta biết là em biết là bạn đó đang tặng quà cho anh đó nha. Nhưng mà Nhã không lồng đủ, lộn. không đủ mà. chị phải bao vây và tấn công người ta không thấy đủ anh mà. cảm thấy là mấy chuyện đó Đúng mà Thôi, là do đó là này cái có chuyện riêng thấy của bình Nhã, thường đó là chuyện riêng của Nhã, mình không mổ xẻ nữa. Bây giờ các bạn nam có cái điều gì mà mối tình đầu các bạn muốn chia sẻ nữa không? Nguyên cũng có một mối tình cũng xem chị Nhã vậy. Thời điểm đó là cuối năm 11, rồi yêu cho tới gần hết năm 12. Thì lúc đó là cái bạn nữ mà Nguyên yêu á, xinh đẹp nhất trường luôn á. Nhỏ nhỏ như Gia Linh vậy á. Lần đầu tiên giá trị của mình được nâng cao. Nhỏ giống Tí ra. Nhưng mà đẹp hơn nhiều đúng không? Đúng rồi, đứng tới đây của Nguyên à. Mà lúc đó mỗi lần đi học về hay làm sao á, chỉ cần ở cổng trường á, nắm tay nhau đi là thấy nó sướng, là hạnh phúc. Có những lúc á mà tình yêu nó nhạt á, thì cần phải hai người cùng vun đắp. Lúc mà tình yêu nó của Nguyên đang bị nhạt xuống á, thì bạn của Nguyên lại vun đắp giùm. Rồi Hiểu. rồi gần cuối năm 12 á, thì lúc đó là Nguyên biết á, mỗi lần Nguyên tới nhà chơi thì Nguyên đã thấy đôi dép của bạn Nguyên và chiếc xe của bạn Nguyên đậu trước nhà của bạn gái mình. Rất nhiều lần. Rồi sau Bạn thân hả? bạn thân. Ủa sao anh thấy lúc đó Con tim tao đau quá men. Thấy dép của anh bảo anh có tiếng, anh có vô nhà không? Ai dám em. Ủa anh đi về cho luôn hả? Bạn gái của anh mà. Xong Kỳ rồi vậy? em làm mềm luôn Anh á. cũng Nhưng mà không lẽ câu chuyện là đôi Xong bạn thân hay rồi, chung đôi dép là có thật? Xong rồi anh thấy chiếc xe và đôi dép tất cả mọi thứ nó ngợp nó khó thở, nó thôi đi về luôn. Qua khoảng 1 tháng sau á thì có rất nhiều người nói với Nguyên á, bắt gặp được bạn gái của Nguyên đi cùng với bạn của Nguyên. Buồn thời gian rồi mới nói chuyện với nhau thì bạn gái Nguyên nói là mình kết thúc đi, dừng lại đi. Thì sau đó hai đứa chia tay xong rồi cũng gọi điện thoại cho mẹ ơi con thế này thế kia, con buồn quá, con biết làm sao. Xong rồi mẹ tự cho quyết định nghỉ học 1 tuần. Mẹ thương dữ luôn á. Ở nhà. Ở nhà chơi rồi muốn gì cũng được, không cần phải tới trường. Thế bây giờ hai người như thế nào? Tới bây giờ là khoảng cỡ 8 năm rồi. Đúng rồi. Nhưng mà thực sự Nguyên chỉ quên bạn đó cách đây khoảng cỡ 2 năm thôi, là thời điểm bạn đó cưới chồng. Nhưng mà còn bản thân Nhã thì Nhã vẫn cảm thấy cái mối tình đầu của Nhã tuy nó buồn nhưng Nhã cảm thấy rất hạnh phúc. Tại vì ít ra là tới tận thời điểm hiện tại thì bọn Nhã đã chấp nhận với nhau như những người bạn đó, những người bạn mà mình có thể chấp nhận với nhau và chúc mừng hạnh phúc cho nhau á, thì Nhã cảm thấy điều đó vui. Nên không hề kết thúc ở đó mà tới tận thời điểm này mọi người vẫn đã chấp nhận mọi thứ thuộc về. Nói chung là cũng là một cái kết có hậu đến cuối cùng đúng không? Bây giờ là bạn với nhau cũng vui rồi. Hôm nay có thể nói là một cái chủ đề mà quá nhiều cảm xúc, quá nhiều những cái câu chuyện vui có, buồn có. Nhưng mà như vậy nó mới đúng tính chất của mối tình đầu đúng không ạ? Tại vì mối tình đầu luôn luôn là cái điều mà nó có nhiều cung bậc nhất. Và sẽ chắc chắn là gần như là sẽ không có một cái mối tình nào mà nó có thể so sánh được mối tình đầu cả. Nhưng mà thôi thì dù cho có buồn cỡ nào đi chăng nữa thì mình cũng hãy chỉ cần nhớ những chuyện vui của nhau thôi. Còn những cái chuyện buồn thì quên được thì cứ quên. Còn không thì mình cứ gói ghém nó lại để mà cho lòng mình nó cũng nhẹ. Với lại người ta cũng cần phải có hạnh phúc và bản thân mình cũng cần phải có hạnh phúc nữa. Thế một lần nữa xin được cảm ơn Hoàng Nguyên dành thời gian đến đây để mà chia sẻ rất là nhiều cái câu chuyện thú vị. Và hy vọng là 2 tuần sau bộ phim của Hoàng Nguyên với lại Gia Linh ra rạp á là Hạt Cuối Tình Đầu đúng không? Và câu chuyện Tây Ba trong đó sẽ kết thúc cũng là happy ending chứ không có hơi bị tréo ngoe giống như là mối tình ngoài đời.
Và cũng có một mối tình rất là dễ thương của em và Xuân Nghị nha anh. Dạ, Wow. không tay ba nha. Và một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn quý vị vì dành thời gian để theo dõi chương trình. Chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau vào lúc 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Quý vị cũng có thể xem lại chương trình thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media và cổng thông tin Love TV. Hãy nhớ ấn nút subscribe và theo dõi chúng tôi quý vị nha. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.